Alo, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ một món bánh bò rễ tre nha. Bánh bò với nước cốt dừa kết hợp với đường thốt nốt, nó thơm thơm béo béo. Ăn kèm thêm nước cốt dừa nữa là ngon dữ lắm. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện bánh bò ngon này luôn ha. Đầu tiên là mình dùng ở đây một gói bột gạo lọc ha, bột gạo bánh bò đó, cái loại mà nó có cái hạt hạt vậy nè thì bánh bò nó mới ngon. Bên đây là mình có nửa gói men khô là 5 gram á, một gói vậy là 10 gram nè. Các bạn mua trong phần mô tả video kênh mình ha. 500 ml nước dừa tươi, nước này thì mình ngâm ở trong nước nóng cho nó ấm ấm. Rồi bây giờ sẽ cho hết gói bột gạo vào trong thau nè. 5 gram men bánh mì hay là men ngọt. Còn nếu mà các bạn không dùng men này thì mình dùng 100 gram cơm rượu nha. Mình sẽ cho cái nước dừa tươi nhưng mà cho từ từ thôi, nửa lít này có thể không có cho hết đâu, cho từ từ các bạn bóp ra cho phần bột này nó nở, nó ngấm với nước dừa. Do đây là men ngọt nên mình dùng thêm nước dừa, còn nếu mà các bạn dùng nước lọc thì mình pha vào trong nước lọc muỗng cà phê đường ha, thì nó có cái độ ngọt men nó sẽ dễ kích hoạt hơn. Mình cứ nhồi từ từ cho bột nó mịn, nhồi cái động tác vậy là khoảng 15 phút ha, để tạo cái rễ tre cho bánh. Cái lượng nước dừa hồi nãy là mình dùng có 400 ml thôi à. Mình nhồi xong 15 phút rồi nè, bây giờ các bạn thấy những cái bong bóng nhỏ nhỏ nó xuất hiện nhiều ở trong bột đó, thì phần bột của mình vậy là đạt rồi. Còn 100 ml nước dừa tươi này mình để qua bên đi. Mình sẽ đậy kín, đem ra nắng phơi khoảng 1 cho đến 2 tiếng đồng hồ ha. Nhiệt độ càng ấm nóng thì bột nó sẽ nhanh nở hơn. Rồi bây giờ đem phơi nắng. 300 gram đường thốt nốt ha. Có đường thốt nốt thì bánh bò nó mới ngon. Bên đây lặn chút xíu muối nè. Mình dùng thêm 300 ml nước cốt dừa nữa. 100 ml nước dừa tươi hồi nãy còn lại nè. Tổng cộng mình dùng 500 ml nước dừa tươi và 300 ml nước cốt dừa ha. Đường này mình cắt ra nhỏ nhỏ, sau đó cho vào chảo. Nước cốt dừa thì mình cho vô một ít thôi, và thêm muối vô. Mình sẽ nấu cho cái hỗn hợp đường này nó tan ra, tại vì đường này nó cục cục nấu ra cho nó tan chứ cũng không có cần phải nó sôi đâu. Bây giờ nó tan ra nó cũng sôi luôn rồi nè. Thấy lửa để vừa vừa vậy mà nó nóng ghê luôn á. Rồi các bạn tắt bếp luôn ha. Nước cốt dừa hồi nãy còn dư lại nè, các bạn cho hết vô luôn để cho nước đường của mình nó nguội lại nhanh á. Rồi bây giờ để qua bên chờ cho nó nguội đi. Mình ủ bột này 1,5 tiếng đồng hồ, mình phơi nắng các bạn, hồi nãy nó nổi lên trên cái miệng thau luôn á. Các bạn đụng nhẹ nó cái tự động nó xẹp xuống vậy đó. Nhưng mà bột nó xốp, nó nở nhiều lắm. Phơi nắng hoặc là mình ngâm ở trong cái thau nước nóng cho nó nở lên gấp đôi là được à. Còn nước đường này các bạn phải chờ cho nó nguội nha, mình mới cho vô. Nếu mà nóng là nó chết men, men của mình nó sẽ khó nở và bánh bò nó chai. Sẽ khuấy đều lên. Bột lúc này mình thấy nó nổi lên trên luôn nè. Bánh bò vậy là nó thành công một bước rồi đó. Còn một bước các bạn ủ thêm với nước đường nữa là xong rồi. Khuấy đều cho nó hỗn hợp này nó tan mịn ra, nó hòa quyện với nước đường. Nước đường thốt nốt. Còn không thì mình dùng đường cát nấu cũng được nữa. Đậy kín, mình chờ thêm 1 tiếng đồng hồ nữa là được nha. Để trong nhà hoặc là phơi nắng cũng được. Mình dùng cái khuôn 22 quét sơn lớp dầu xung quanh cái miệng khuôn luôn. Rồi sau 1 tiếng đồng hồ là bột của mình lúc này nó xuất hiện nhiều cái bong bóng nhỏ nhỏ trong bột Mình khuấy đều lên, bắt đầu các bạn sẽ thấy nó nổ bóp nhỏ nhỏ. Hấp cái khuôn cho nóng, nước cũng sôi. Rồi mình rót hết phần bột vô luôn ha. Khuôn này là mình vừa luôn á. Hấp lửa cao trong vòng nửa tiếng đồng hồ nha. Trong thời gian hấp thì các bạn cứ xả hơi nước 2 lần, rồi cái mình đậy nắp nhanh ha. Quay qua bên đây thì mình dùng 300 ml nước cốt dừa, thêm chút muối, cùng với 2 muỗng canh đường, 1 muỗng canh bột gạo hoặc là bột năng cũng được. Rồi khuấy đều lên. Cái phần này là mình làm nước cốt dừa để ăn kèm bánh nè.
Bắt lên trên bếp, khuấy với lửa nhỏ vừa ha. Các bạn khuấy đều đều vậy nè. Đừng có cho bột nó đóng ở dưới đáy nồi. Mình khuấy một chút nó chín, nó sệt lại. Đây, phần bột của mình nó sệt cùng với nước cốt dừa nó kẹo kẹo vậy là ngon lắm nè. Béo ngậy luôn á, tắt bếp luôn. Quay trở lại nồi bánh, mình hấp nửa tiếng, xả hơi nước 2 lần. Cuối cùng là mình tắt bếp luôn ha. Bánh nở vung cao nè. Ngon quá các bạn ha. Bánh nở vậy là bánh thành công. Nó nổi lên, đợi chút xíu nó xẹp liền là do bột nó bị dư nước á, bột lỏng. Bánh chờ nguội thì các bạn lấy ra dễ dàng lắm, nó tróc khỏi cái khuôn, nó không có dính. Rễ tre đặc ngạt ở bên dưới luôn nè. Ổ bánh nhẹ tên luôn. Nó nở và nó rễ tre. Bánh bò thành công là bánh bò cầm lên nó nhẹ, còn các bạn làm mà nó bị chai á là nó nặng dữ lắm. Mình sẽ cắt bánh ra cho các bạn xem ở bên trong nha. Ổ bánh bò rất là ưng ý. Làm ra một ổ bánh to chản luôn. Chỉ có nửa ký bột thôi à. Công thức này mình làm hoàn toàn bằng bột gạo, không có thêm bột năng gì hết á. Còn nếu mà các bạn thích dai dai hơn cũng có thể thêm 2 muỗng canh bột năng cũng được nữa. Đó, ngon quá chừng nè. Bột gạo thì nó không có dai, nó dai nhẹ thôi, nhưng mà mình để nguội nó không có cứng. Rồi cái ổ bánh rễ tre đặc ngạt luôn ha. Mềm xốp ngon lắm. Đối với bánh bò rễ tre, quan trọng nhất chính là các bạn phải nhồi bột cho kỹ. Ủ bột phải nở đều thì bánh nó mới nở được. Còn các bạn ủ chưa tới mà mình hấp á, nó cũng chai nữa đó. Cắt miếng nhỏ nhỏ ra. Làm ăn ở trong gia đình thì các bạn ăn đến đâu mình cắt đến đó ha. Thì để qua ngày hôm sau mình hấp nóng lại ăn vẫn ngon luôn. Quá trời hấp dẫn. Thêm một ít mè rang thơm thơm nữa nè. Chấm vô cái chén nước cốt dừa béo ngậy nữa. Ăn cái này á hả là phê dữ lắm. Nó béo mà nó thơm. Đúng cái hương vị bánh truyền thống luôn. Bây giờ mời các bạn cùng thử với mình ha. Ngon quá. Béo ngậy à. Ôi ôi nó ngon. Bánh bò thì nó thơm. Mình làm bằng men ngọt nhưng mà thơm lắm. Không có bị nồng cái mùi men rượu đâu. Giống như các bạn làm bánh bò truyền thống với cơm rượu luôn á. Thơm thơm. Mềm mềm xốp xốp nè. Ngon quá các bạn ơi. Bây giờ thì cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình ha. Nếu chưa đăng ký thì bấm đăng ký ủng hộ kênh mình. Và mua thêm các sản phẩm trong phần mô tả video kênh ủng hộ mình ha. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.